Tai nạn giao thông có thể xảy ra chỉ trong một giây, nhưng hậu quả của nó có thể theo chúng ta suốt cả cuộc đời. Trên đường, không ai biết điều gì đang diễn ra ở đoạn qua phía trước. Đó có thể là một người bất ngờ băng qua đường, một tài xế mất lái, hay một chiếc xe phanh gấp chỉ vì thiếu vài giây quan sát. Camera hành trình không tạo ra nỗi sợ, nó chỉ ghi lại sự thật. Một khoảnh khắc chủ quan, một cái liếc mắt sang điện thoại, một lần vượt ẩu thiếu suy nghĩ, cũng đủ để mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát. Đây là kênh Góc Nhìn Số, nơi những hình ảnh thực tế nhắc chúng ta lái xe cẩn thận để còn trở về an toàn. Chiếc xe tải lao vào hầm với tốc độ cao, mang theo khối lượng hàng nặng phía sau. Khi gặp sự cố bất ngờ, tài xế không kịp xử lý, dẫn đến va chạm nghiêm trọng và gây ra cháy nổ. Khói đen đặc nhanh chóng lan rộng trong không gian hầm, làm tầm nhìn gần như bằng không. Sự cố này khiến giao thông bên trong đường hầm bị tê liệt trong nhiều giờ. Đây là lời nhắc nhở rõ ràng rằng chỉ cần chạy quá tốc độ hoặc thiếu quan sát, hậu quả có thể vượt ngoài khả năng kiểm soát. Một tình huống khó hiểu xảy ra khi tài xế tiếp tục lái xe mà không hề quan sát xung quanh. Sự thiếu tập trung này khiến nhiều người chứng kiến không khỏi lo ngại, bởi chỉ cần một giây mất cảnh giác, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Xe đầu kéo mất lái và quay tròn trên mặt đường trơn trượt, tạo ra khoảnh khắc đầy nguy hiểm khi tài xế hoàn toàn mất kiểm soát. Chỉ cần lệch thêm một chút, vụ việc có thể dẫn đến tai nạn nghiêm trọng. Rất may chiếc xe đã thoát khỏi tình huống này, nhưng đây là lời nhắc nhở rằng trên đường trơn, chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể gây hậu quả khó lường. Xe đầu kéo bất ngờ bị gập khúc trong lúc đang di chuyển, phần rơ móc xoay lại và chèn sát vào đầu kéo, tạo thành một tư thế cực kỳ nguy hiểm. Đây là tình huống dễ xảy ra khi phanh gấp hoặc vào qua nhanh trên mặt đường trơn trượt. Nếu tài xế không kiểm soát tốt, hậu quả có thể dẫn đến va chạm nghiêm trọng trên tuyến đường đông phương tiện. Một cuộc truy đuổi tốc độ cao khiến các phương tiện trên đường trở nên hỗn loạn. Chiếc xe nghi phạm lao đi với tốc độ lớn, liên tục vượt ẩu và đe dọa an toàn của những xe xung quanh. Lực lượng cảnh sát bám sát phía sau, tạo nên khoảnh khắc căng thẳng như trong một bộ phim hành động. Tình huống này cho thấy, chỉ cần phóng nhanh và thiếu kiểm soát, đường phố có thể ngay lập tức trở thành nơi tiềm ẩn nguy hiểm cho tất cả những người tham gia giao thông. Xe đầu kéo chuyển hướng và bất ngờ va chạm với một chiếc xe con đi ngay trong điểm mù. Do vị trí khuất tầm nhìn, tài xế xe đầu kéo không thể quan sát qua gương chiếu hậu và kính lái nên không kịp xử lý. Cú va chạm khá mạnh nhưng rất may không có thương vong. Tình huống này cho thấy chỉ cần một khoảng mù nhỏ khi lái xe, hậu quả có thể nguy hiểm nếu không chú ý quan sát và giữ khoảng cách an toàn. Nhiều người cho rằng những vạch kẻ đường này chỉ gây phiền và dễ làm người đi nhanh bất ngờ. Nhưng thực tế, chúng giúp điều tiết giao thông và giảm nguy cơ va chạm. Chỉ cần hai xe cùng đi sai làn ở tốc độ cao, hậu quả có thể rất nghiêm trọng. Vạch kẻ đường không phải để cản trở, mà để bảo vệ chúng ta. Hoàng hôn khi chứng kiến xe container bị lật tại vòng xô, côn khắc đáng sợ xảy ra khi một xe container bị lật tại vòng xoay do ôm quá gấp với trọng tải nặng. Chiếc xe mất cân bằng và nghiêng sang một bên chỉ trong vài giây. Đây là lời cảnh tỉnh cho các tài xế xe tải nặng, luôn giảm tốc độ khi vào qua, đặc biệt ở những khu vực dễ xảy ra va chạm. Một chiếc xe bất ngờ dừng lại một cách khó hiểu, khiến xe phía sau không kịp xử lý và dẫn đến va chạm liên tiếp. Tình huống này gây thiệt hại nặng cho nhiều phương tiện xung quanh. Đây là lời nhắc nhở rằng dừng xe đột ngột giữa đường mà không quan sát hoặc không báo hiệu rõ ràng có thể tạo ra nguy cơ va chạm nghiêm trọng cho cả những người đi đường phía sau. Tầm nhìn bị hạn chế cùng tốc độ cao trên đường cao tốc trong lúc mặt đường trơn khiến nhiều tài xế không kịp phản ứng. Hậu quả là một chuỗi va chạm nghiêm trọng xảy ra giữa nhiều phương tiện, trong đó có cả xe đầu kéo. Đây là lời nhắc nhở rằng khi thời tiết xấu, giảm tốc độ và giữ khoảng cách là yếu tố quan trọng để tránh tai nạn liên hoàn. Một xe container chuyển làn trên cao tốc nhưng tài xế dường như không thấy chiếc xe con đang đi cùng chiều bên cạnh.
Nhiều khả năng chiếc xe nhỏ đã rơi vào điểm mù đúng lúc xe tải bắt đầu rẽ. Tình huống này dẫn đến va chạm nghiêm trọng, đặc biệt nguy hiểm vì các phương tiện đều đang di chuyển với tốc độ cao. Đây là lời nhắc nhở rõ ràng, khi chuyển làn trên cao tốc, quan sát kỹ điểm mù và báo hiệu đúng lúc là điều bắt buộc để tránh tai nạn đáng tiếc. Một chiếc xe con sang đường và va chạm với xe đầu kéo đang lưu thông, khiến cả hai phương tiện bị hư hỏng nặng. Theo quy định giao thông, khi chuyển hướng hoặc rẽ, người lái phải quan sát kỹ, nhường đường và chỉ di chuyển khi thật sự an toàn. Trong khi đó, xe đầu kéo cũng cần giảm tốc độ ở khu vực giao cắt để tránh rủi ro. Việc xác định lỗi chính xác cần dựa vào hiện trường và đánh giá từ cơ quan chức năng. Tình huống này nhắc chúng ta rằng cả xe rẽ và xe đi thẳng đều phải thận trọng để tránh hậu quả đáng tiếc. Một bài kiểm tra va chạm tàu ở tốc độ cao cho thấy mức độ khốc liệt khi lực tác động xảy ra chỉ trong một khoảnh khắc. Cú va chạm mô phỏng giúp chúng ta hiểu rõ sức mạnh của một vụ tai nạn đường sắt khi tàu lao đi với vận tốc lớn. Những kết quả này được dùng để cải thiện an toàn và thiết kế tàu trong tương lai, nhằm giảm thiểu rủi ro khi sự cố thật sự xảy ra. Một xe ben lao tới giao lộ với tốc độ cao và đâm vào xe chở rác đang băng qua vì khuất tầm nhìn. Vụ va chạm xảy ra vào thời điểm đường khá vắng, khiến nhiều người xung quanh giật mình hoảng sợ. Tình huống này cho thấy, dù đường trống, việc chạy nhanh và thiếu quan sát tại khu vực giao cắt luôn tiềm ẩn nguy cơ va chạm nghiêm trọng. Bám quá sát xe chạy cùng chiều ở tốc độ cao khiến tài xế phía sau không kịp xử lý khi gặp vật cản bất ngờ. Chiếc xe mất cân bằng rồi va vào phương tiện bên cạnh, tạo ra cú va chạm mạnh. Tình huống này là lời cảnh báo cho những ai thường xuyên giữ khoảng cách quá gần. Khi di chuyển nhanh, chỉ cần thiếu một khoảng trống an toàn, tai nạn có thể xảy ra ngay lập tức. Chiếc máy Caterpillar thể hiện sức mạnh vận hành vượt trội. Tuy nhiên, những thiết bị hạng nặng như thế này luôn tiềm ẩn nguy hiểm nếu không được điều khiển đúng quy trình. Sự mạnh mẽ mà nhiều người thán phục cũng là lời nhắc nhở rằng việc vận hành máy công trình cần tuân thủ an toàn tuyệt đối để tránh rủi ro cho người và phương tiện xung quanh. Những hình ảnh bạn vừa xem không chỉ là các vụ va chạm trên đường, chúng là lời nhắc nhở dành cho tất cả chúng ta. Mỗi tai nạn đều bắt đầu từ những sai lầm rất nhỏ, chỉ vì thiếu quan sát, vội vàng hoặc quá tin vào sự chủ quan của mình. Chỉ cần chậm lại một chút, nhường nhau một giây và chú ý nhiều hơn, mọi chuyện hoàn toàn có thể tránh khỏi. Hãy xem những đoạn ghi hình từ camera hành trình như những bài học thực tế. Chúng không phóng đại nỗi sợ mà chỉ phản ánh những gì đang diễn ra ngoài kia mỗi ngày. Cảm ơn bạn đã theo dõi kênh Góc Nhìn Số. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy đăng ký kênh và để lại ý kiến của bạn để cùng nhau nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.